nay hai chị em được ăn món gì đó? Hôm nay hai chị em được ăn món khoai lang. Sai rồi, khoai này là khoai môn. Tôi là được rau môn. Ừ. Nó rất là ngon. Ừ. Đâu khoai môn có màu gì? Khoai môn hả? Bà đang cho chào các bạn mà. Rồi, con ngồi đứng đó con chào mọi người đi. Chào mọi người. Ngồi xuống có thấy. Chào mọi người. Ừ. Rồi con review đi nào. Tôi là khoai lang gì? Khoai môn. Tôi là khoai môn nè. Ngồi con gái không có nhúng chân nè. Nó đang ăn giòn giòn. Ăn mà rất là giòn giòn. Đâu giòn đâu. Nhìn nè. Ồ. Ngon không các bạn? Cay nó ngon không? Là đó. Ừ. Bây giờ mình nói cho các bạn xem nha. Ừ. Đây nào. Đó là cái gì á? Khoai môn. Khoai môn nó được làm chế biến như thế nào? Khoai môn được làm chế biến thành trộn khoai. Khoai môn. Nó có màu vàng nè. Ăn vô vị nó như thế nào? Ăn vô vị nó rất là ngon. Khai có thích ăn khoai môn không? Đó. Rồi bữa nay Khai đi học như thế nào? Khai kể mẹ nghe coi nào. Bữa nay quên rồi. Đâu quên. Mình đi học rất là sáng và Cài lại Khai nhìn xấu quá. mẹ thấy không, mình cài lại cho con đi. Thôi con tự cài đi. Con phải tự cài đi chứ mẹ đâu ở không mà mẹ cài. Tém tóc rồi lại đàng hoàng coi. Hello, xin chào mọi người. Đừng làm được Bonnie. Con tên gì? Tôi tên là được Bonnie. Sao con tên người Bonnie à? Nhưng mốt mẹ kêu hình Bonnie nha. Rồi thôi lo ăn khoai đi, bye bye mọi người đi nào. Bye bye mọi người. Hẹn gặp nhau làm lại.